hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách làm slime. Còn dùng nước giả Ariel màu xanh này các bạn. Đây. Màu này cũng được hết các bạn. Có màu hồng, màu tím, đẹp lắm. Chúng ta còn dùng loại keo này. Nha. Hai chai, mình sẽ dùng hai chai, một chai màu hồng và một chai màu xanh, cũng cùng loại thôi các bạn. Vậy đúng là loại chai keo này. Các bạn làm loại khác cũng được, nhưng nếu như thế thì slime nó sẽ không được mềm cho lắm. Giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm thôi. Bước đầu tiên, ta sẽ đổ keo vào. Chúng ta sẽ làm luôn hai chai keo nữa. Cho nó nhiều ra các bạn. Rồi, xong. Hôm sau mình sẽ chỉ các bạn cách làm slime bằng một tờ giấy bìa cứng và một chai keo là đủ. Bước tiếp theo mình sẽ đổ nước vào cho nó dịu ha. Các bạn hãy cho nửa hộp như gì hoặc là cho ít hơn cũng được ha. Mình cho ít hơn. Nếu các bạn muốn dẻo thì hãy cho nhiều một tí. Mình sẽ quậy lên. Rồi, bước tiếp theo mình sẽ bỏ nước giặt Ariel. Các bạn hãy làm cho nó đặc như thế này nhé. Mình đổ nhiều thôi, nhiều. Càng nhiều càng tốt. Mình sẽ nhiều đây. Mình sẽ quay từ trên xuống cho các bạn thấy rõ hơn. Khi đó nó sẽ dính cái gì này các bạn à. Khi đó Ariel sẽ dùng là một chỗ, các bạn Cố gắng là quậy nha. Nó cứng đi rồi thì các bạn hãy dùng tay và bóp những cái hạt màu xanh ra để tiết kiệm Ariel hơn. Mình sẽ quậy cho đều này các bạn. Nó còn tiêu lại rồi, rồi mình sẽ chế thêm một Ariel. Dính wow. Này. Mình quậy giọt đều nữa ra các bạn. Còn đóng cục rồi. Wow. Chảo rất là mềm luôn. Mình sẽ đổ thêm nước vào. Bây giờ mình đã làm rất nhiều video, 2 video làm slime. Rồi vài bữa mình sẽ chỉ cho các bạn một video về trộn kem nữa. Hôm trước mình đã nói về video trộn kem nhưng vẫn chưa có đầy đủ dụng cụ để làm. Rồi quay tiếp này tiếp thôi. Mình không có màu cho nên mình sẽ không có bỏ màu lên các bạn. Các bạn thích thì có thể rắc thêm tương tuyến, nhưng mình nghĩ là rắc thêm tương tuyến sẽ không đẹp cho lắm. Các bạn hãy bỏ màu cho nó đẹp hơn ha. Hôm sau mình sẽ làm slime màu hồng về một cách làm slime mới.
Còn nước rửa tay. Mình có thể là mình video xong mình sẽ làm slime với tua sữa. Rồi đóng cục, còn đóng cục thì các bạn mình sẽ làm tiếp. Hôm sau mình cũng sẽ ra một video trồng kem và một video sẽ làm sô-cô-la sữa. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu này thôi. Còn wow, thật là dẻo. Chứ còn cho các bạn xem nha. Dẻo quá các bạn. Đây, nó rất là dính tay luôn. Trước khi nếu các bạn sợ dính tay thì các bạn hãy đổ một ít EGL lên tay về Mình kho cho ngồi nhé. mình còn người quay giúp mình đổ chút xíu EDU lên. Rất dẻo. Wow, dẻo quá. EGL bây giờ slime bây giờ để quá mềm vì mình lỡ đổ quá nhiều EGL. Mình sẽ đổ kêu thêm vào để làm tiếp. Người thợ để quá làm lỡ tay. Mày cũng còn đến ngày lễ Valentine rồi, còn 365 ngày nữa. Tại vì lý do mình lỡ đổ quá nhiều cho nên nó hơi dính. Nếu các bạn đổ ít hơn thì Giờ nó không có dính đâu này. giờ nó sẽ có thể chạm được rồi này các bạn. Giờ nó sẽ dính lại rồi các bạn. Bây giờ nó để rất là mềm rồi. Nếu slime cứng lại thì các bạn hãy cho thêm một ít nước nữa. Video tiếp theo mình sẽ làm trộn kem. Tiếp theo là mình sẽ làm slime mình sẽ làm trái cây từ slime ha. Mình sẽ bỏ vào tủ lạnh. Rất dễ. Qua học bàn nó một kéo lấy nắp lên tao chú biết. Lấy nắp đậy đây này. Đây rất dễ các bạn. Giờ nó hết dính rồi nè. Trong buổi tối giống như là slime dẻo của em vậy.
giờ mình sẽ lấy slime làm nha các bạn. Nếu các bạn thích video này hãy nhớ cho mình một subscribe về là một like, subscribe, nhớ đăng ký để có thể coi video tiếp theo.